Tiến Anh Kính Kiên Giang kính chào quý khách. Nay ngày 7 tháng 4, cửa hàng mình giao cái dàn sới Greenland 1m98, dàn sới răng phút chuyên sới khô. Nay cửa hàng mình giao dàn sới Greenland mới Tây Ban Nha, thông số là KBR198F01. Dạng này răng phút chuyên sới khô. Sáu răng một hàng. Bây giờ đang lắp tay gọc cho khách. Rồi mình đi giao. Sên là 120H. Sọ lớn. Dàn sới này nhé, một bánh răng là kiểu bông xoăn, trọng lượng là 396 kg. Greenland này có loại dàn là dành cho sới nước nữa, răng núng, răng chiết dành cho sới nước. Còn loại này răng phút F01 sới khô rất là sâu. Đây giờ mình cho dàn sới lên xe, ra đi phi thông rạch giá cho khách. PC33 mã lực là 40 mã lực. Máy này máy mới tinh, công ty phá giá. TC sản xuất tại Hàn Quốc, Nam Triều Tiên, tiêu chuẩn châu Âu cơ toàn phần. Đây dàn sới Greenland này 2m25, dàn răng núm chiết, thông số là KBR225F01, sọ lớn sên 120H. Máy dầu nghĩa địa Nhật, dàn sới xăng, dàn sới dầu cũng nhiều. Có tìm dòng máy nào thì liên hệ nhé, Kubota, Yanma có đủ. Chiếc 514 này cũng mới về, chiếc này chạy 750 giờ, cũng là hộp số đồng tốc 9 tới 9 lùi. 357 với 351 thì là 8 tới 8 lùi. Còn dòng EF 514 này thì 9 tới 9 lùi. Máy nguyên bản hết nha. Ở đây là máy nguyên bản hết.
Chiếc New Holland này cũng mới về này. Đời mới TT4.75. Máy này chạy 1.001 giờ. Lên hông lớn nha. Hông lớn à. 18.430. Có mùi. Em mùi của nó trong kia. Còn chiếc này năm 18 mới về luôn nè khách. Chiếc này máy Thái Lan nha. Chạy 1.002 giờ, máy này chưa rửa. Chưa rửa mà cầu kỳ, hộp số là đậu ở trên nền. Nền gạch là không có chảy nhớt, không chảy dầu gì hết. Động cơ hộp số đùi gì là chưa tắt. Nguyên bản luôn. Cái yên còn mới tắt sao cũng mới lắm. Máy chưa rửa nha. Gai siêu cao luôn. Đó, máy chưa rửa nè. Có chiếc 301 với chiếc 514, mà chiếc 514 chưa rửa nữa. Còn hôm qua thì có chiếc 9.500 ở kia mình bán rồi. Máy dầu nghĩa địa Nhật nhà mình có nè. Máy từ 4 ngựa cho đến 130.90. Còn máy mới á, thì có máy Thái Lan RT này. Ví dụ như cái này là RT155 DI Backing nhé. Thái Lan. Máy D của Trung Quốc mình cũng có luôn. Các dòng như là Giang Giang, Giang Đông, Cao Phong, Đông Phong. Nhập khẩu nha.